Xin kính chào các bạn đang cùng với tôi nhập thông trên trực tuyến. Thánh lễ ngày thứ tư tuần thứ 24 thường niên. Hôm nay cùng với giáo hội chúng ta kính nhớ hai thánh Cornelio và Cipriano, hai thánh những thời đầu của giáo hội chịu tử đạo và đã bảo vệ đức tin. Chúng ta cũng xin hai thánh của chúng ta ngày hôm nay cũng giữ vững đức tin, can đảm, sống can trường trong mọi biến cố của cuộc sống này. Trong thánh lễ hôm nay, xin cùng hiệp thông với tôi, chúng ta dâng lên Thiên Chúa cầu bình an cho anh Trung, em của chị Trang, cỡ như tuổi của tôi nhưng mà bệnh tật cũng đã đến. Và thứ hai nữa là xin cầu bình an, tạ ơn Chúa cho tất cả mọi người, đặc biệt những người thiện chí góp công, góp sức, góp của trong những ngày đến với giáo xứ Thánh Gerardo, những ngày đầu đến với giáo xứ Thánh Gerardo và trong mùa đại dịch này. Vì thánh này đã chiến đấu đến chết vì lệ luật Chúa và không sợ hãi lời đe dọa của những kẻ gian ác, vì người đã được xây dựng trên đá tảng vững chắc. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng Cha. Anh chị em hãy nhìn nhận tội lỗi chúng ta để được xứng đáng cử hành mầu nhiệm thánh. Lạy Chúa, xin Chúa thương xót chúng con, vì chúng con đã xúc phạm đến Chúa. Lạy Chúa, xin tỏ lòng từ bi Chúa cho chúng con và ban ơn cứu rỗi cho chúng con. Xin Thiên Chúa toàn năng thương xót tha tội và dẫn đưa chúng ta đến sự sống muôn đời. Amen. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa, Chúa đã ban cho dân Chúa hai vị mục tư nhiệt thành và cũng là những chứng nhân bất khuất là thánh Cornelio và thánh Cipriano. Xin nhận lời hai thánh chuyến cầu cho chúng con cam trường giữ vững đức tin và không ngừng hoạt động cho giáo hội được hiệp nhất. Chúng con cầu xin nhờ Đức Giêsu Kitô con Chúa, Chúa chúng con, người là Thiên Chúa hằng sống và hiên trị cùng Chúa, hiệp nhất với Chúa Thánh Thần đến muôn thuở muôn đời. Amen. Trích thư thứ nhất của Thánh Phaolô Tông đồ gửi tín hữu Cô-rinh-tô. Anh em thân mến, trong các ân huệ của Thiên Chúa, anh em cứ tha thiết tìm những ơn cao trọng nhất. Nhưng đây tôi xin chỉ cho anh em con đường trội vượt hơn cả. Giả như tôi có nói được các thứ tiếng của loài người và của các thiên thần đi nữa mà không có đức mến, thì tôi cũng chẳng khác gì na phèn phèn, trũng trọe, xoang xoảng. Giả như tôi được ơn nói tiên tri và được biết hết mọi điều bí nhiệm, mọi lẽ cao siêu, hay có được tất cả đức tin đến chuyển núi rời non, mà không có đức mến, thì tôi cũng chẳng là gì. Giả như tôi có đem hết gia tài cơ nghiệp mà bố thí, hay nộp cả thân xác tôi để chịu thiêu đốt, mà không có đức mến, thì cũng chẳng ích lợi gì cho tôi. Đức mến thì nhẫn nhục,
hiền hậu tin tưởng tất cả, hy vọng tất cả, chịu đựng tất cả. Đức mến không bao giờ mất được. Ơn nói tiên tri cũng chỉ nhất thời, nói các tiếng lạ chăng, có ngày sẽ hết. Ơn hiểu biết rồi cũng chẳng còn, vì chưng sự hiểu biết thì có ngần, ơn nói tiên tri thì có hạn. Như khi cái hoàn hảo tới, thì cái đó ngần có hạn sẽ biến đi. Cũng như khi tôi là trẻ con, tôi nói năng như trẻ con, hiểu biết như trẻ con, suy nghĩ như trẻ con. Nhưng khi tôi đã thành người lớn, thì tôi bỏ tất cả những gì là trẻ con. Bây giờ chúng ta thấy lờ mờ như trong một tấm gương, mai sau sẽ được mặt giáp mặt. Bây giờ tôi biết chỉ có ngần có hạn, mai sau tôi sẽ được biết hết. Khi Thiên Chúa biết tôi, hiện nay đức tin, đức cậy, đức mến, cả ba đều tồn tại, nhưng cao trọng hơn cả là đức mến. Đó là lời Chúa. Tạ ơn Chúa. Hạnh phúc thay dân nào Chúa chọn làm gia nghiệp. Tạ ơn Chúa gieo vạn tiếng đàn cầm, kinh mừng người gây muôn cung đàn sắt. Nào dâng Chúa một khúc tân ca, gặp tiếng hoan hô nhã nhạc vang lừng. Hạnh phúc thay dân nào Chúa chọn làm gia nghiệp, vì lời Chúa phán quá là ngay thẳng. Mọi việc Chúa làm đều đang cậy tin. Chúa yêu thích điều công minh chính trực, tình thương Chúa chan hòa mặt đất. Hạnh phúc thay dân nào Chúa chọn làm gia nghiệp, hạnh phúc thay quốc gia được Chúa làm Chúa tể. Xin đổ tình thương xuống chúng con lạy Chúa, như chúng con hằng trong cây nơi Ngài. Hạnh phúc thay dân nào Chúa chọn làm gia nghiệp. Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng Cha. Bài chế khúc âm theo Thánh Luca. Lạy Chúa, vinh danh Chúa. Khi ấy Chúa Giêsu phán: ta phải ví người thế hệ này với ai? Thật vậy, cái mình biện minh cho. Đó là lời Chúa. Lạy Chúa Kitô, ngợi khen Chúa. Thưa các bạn, trong ngày lễ kính nhớ hai thánh Cornelio và Cipriano từ đạo và giáo hội, tôi xin dùng câu cuối cùng lời Chúa của Thánh Luca. Đức khôn ngoan đã được tất cả con cái mình biện minh cho. Đức khôn ngoan đã được tất cả con cái mình biện minh cho. Các bạn và tôi vừa lắng nghe bài đọc 1 thư gửi giáo đoàn Cô-rin-tô của Thánh Phaolô. Khi Thánh Phaolô chỉ cho giáo đoàn và chỉ cho mỗi người chúng ta tìm những điều gì thiện hảo nhất nơi Thiên Chúa. Và Thánh Phaolô ví như giải như tôi nói được tất cả mọi thứ tiếng trên trần gian này, ngay cả tiếng của các thiên thần, mà thiếu đức mến thì coi như cũng chẳng có gì.
Không biết các bạn nghĩ sao, chứ một số bạn bè của tôi biết rằng tôi đang phục vụ ở bên Mỹ nói tiếng Anh, và các bạn tôi chỉ biết tiếng Việt mà thôi, thì cũng trầm trồ nói ông cha Quốc giỏi. Thế thì ta cũng biết là có những người nói được 10 thứ tiếng, 20 thứ tiếng một lúc, và ta cũng cho người đó rất giỏi. Nhưng hôm nay Thánh Phaolô nói cho chúng ta biết, dù tất cả mọi thứ tiếng trên trần gian này, tôi chỉ ước định nói tất cả những thứ tiếng mà các dân tộc sống ở Mỹ này thôi, cũng là không thể suy nghĩ được rồi. Mà Thánh Phaolô còn vượt quá xa. Tất cả mọi thứ tiếng trên trần gian này, ngay cả tiếng của thiên thần, mà không có đức mến thì cũng như không có gì. Dù tôi nói được tiên tri mà không có đức mến thì cũng như những chữ thanh la phèn phèn trũng trệ. Nói chung, tất cả những gì mà ta có thể có được ở trần gian này, đối với Thánh Phaolô là Chúa ban vì đức mến. Và Thánh Phaolô chỉ ra là có đức tin, đức cậy và đức mến là những nhân đức đối thần hiện hữu giữa chúng ta. Nhưng nếu chúng ta thiếu đức mến thì coi chừng tất cả trở thành là vô vọng. Việt Nam mình cũng có câu tiên học lễ, hậu học văn. Nếu ta không có sự đức độ thì dù học có tới đâu cũng chỉ là những quân ma quái, những kẻ lưu manh mà thôi. Vậy thì đức mến trở nên rất quan trọng. Lời Chúa hôm nay của của Luca, Chúa Giêsu nói tôi phải ví thế hệ này như thế nào. Và Chúa Giêsu cũng nói đức khôn ngoan đã được tất cả con cái mình biện minh cho. Tôi và các bạn xin có được đức khôn ngoan để nhận biết Chúa. Thế thì tôi không biết là các bạn nghĩ sao khi Chúa Giêsu nói với thế hệ này Chúa ví người đời thế nào. Vì nếu sống đời ẩn dật như ông Gioan Tẩy Giả thì người ta cho là kẻ này sống xa lạ như ma quỷ, bị quỷ ám. Còn nếu mà sống hài hòa như Chúa Giêsu, ngồi ăn với tất cả mọi người, chia sẻ với tất cả mọi người để lo việc cứu nhân độ thế, thì người ta lại cho đây là phường nhậu nhẹt tội lỗi. Tôi xin đọc cái bài thơ khuyết danh, thơ dân gian. Các bạn thử nghĩ là nếu mà Chúa sinh ra ở Việt Nam, có đáng mang bài thơ này vào Kinh Thánh không? Ở sao cho tội lòng người, ở rộng người cười, ở hẹp người chê, cao chê ngỏng, thấp chê lùn, béo chê béo trục béo tròn, gầy chê xương sống xương sườn phơi ra. Các bạn nghĩ sao? Hay là còn có một bài thơ khác mà các bạn cũng biết: lỗ mũi thì 8 gánh lông, chồng thương chồng bảo râu rồng trời cho, đi chợ thì hay ăn quà, chồng thương chồng bảo ăn quà đỡ tốn cơm. Các bạn cứ thử nghĩ sao khi tất cả những thứ lập luận ấy mà Chúa Giêsu nói ví con người thời đại này như thế nào. Bạn và tôi là những môn đệ của Đức Kitô, ta phải sống sao đây? Hay là phải ca bản tình ca, em phải sống sao đây cho nó hợp lòng người, cho nó giống người này, cho nó phù hợp với người kia. Chớ gì tôi và các bạn hãy tìm đến sự chân thật mà Chúa Giêsu nói là
đức khôn ngoan mà con cái mình sẽ biện minh cho. Đức khôn ngoan chính thánh Cipriano và Cornelio đã chọn để làm chứng cho Đức Kitô, ngay cả hiến bản thân mình, đổ máu đào để làm chứng tin mừng. Tôi và các bạn có lẽ không làm được nhiều thứ, chẳng giỏi giang như đến mức độ mà Thánh Phaolô nói, nhưng cần thiết tôi và các bạn cần phải có đức mến để chúng ta được tháp nhập chúng ta vào Chúa, và qua đó là sự khôn ngoan nhất của tôi và của bạn là những môn đệ theo Đức Kitô. Lạy Chúa là Chúa tể cả đất trời, chúc tụng Chúa đã đồng ban cho chúng con bánh này là hoa màu ruộng đất và lao công của con người. Chúng con dâng lên Chúa để trở nên bánh trường sinh nuôi sống chúng con. Chúc tụng Thiên Chúa đến muôn đời. Lạy Chúa là Chúa tể cả đất trời, chúc tụng Chúa đã đồng ban cho chúng con rượu này là sản phẩm của cây nho và lao công của con người. Chúng con dâng lên Chúa để trở nên của uống thiêng liêng cho chúng con. Chúc tụng Thiên Chúa đến muôn đời. Anh chị em hãy cầu nguyện để hy lễ của tôi cũng là của anh chị em, được Thiên Chúa là Cha toàn năng chấp nhận. Xin Chúa nhận hy lễ bởi tay Cha để ca tụng tôn vinh danh Chúa và mua ích cho chúng ta cùng toàn thể hội thánh người. Lạy Chúa, xin chấp nhận của lễ chúng con dâng tiên để kinh nhớ ngày các chứng nhân của Chúa chịu cự tử hình. Chính của lễ này xưa đã làm cho các thánh Cornelio và Cipriano nên can trường trong cơn bách hại. Nay xin cũng làm cho chúng con vững lòng bền chi, nhưng khi gặp thử thách gian nan, chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng Cha. Hãy nâng tâm hồn lên, chúng con đang hướng về Chúa. Hãy tạ ơn Chúa là Thiên Chúa chúng ta, thật là chính đáng. Lạy Chúa là Cha chi thánh, là Thiên Chúa toàn năng hằng ngưu. Chúng con tạ ơn Chúa mọi nơi mọi lúc nhờ Đức Kitô Chúa chúng con, thật là chính đáng phải đạo và đem lại ơn cứu độ cho chúng con. Vì Chúa cho hội thánh được hân hoan mừng lễ thánh Cornelio và Cipriano, để nhờ gương sáng đời sống đạo đức. Chúa cùng cô hội thánh nhờ lời giảng dạy, Chúa giao huấn và nhờ lời cầu khấn đẹp lòng Chúa gìn giữ hội thánh. Vì thế lạy Chúa, cùng với toàn thể thiên thần và các thánh, chúng con tuyên xưng Chúa và hân hoan tung hô rằng: Thánh, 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 Chúa là Thiên Chúa các đạo binh, trời đất đầy vinh quang Chúa. Hoan hô Chúa trên các tầng trời, chúc tụng đấng ngự đến nhân danh Chúa. Hoan hô Chúa trên các tầng trời. Lạy Chúa, Chúa thật là đấng thánh, là nguồn mọi sự thánh thiện. Vì thế chúng con nài xin Chúa dùng ơn thánh thần Chúa thánh hóa những của lễ này, để trở nên cho chúng con mình và mau Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Khi tự nguyện nộp mình chịu khổ hình, người cầm lấy bánh tạ ơn bè ra và trao cho các môn đệ mà nói:
nhận lấy mà ăn, vì này là mình Thầy sẽ bị nộp vì các con. Cùng một thế thức ấy sau bữa ăn, tôi người cầm lấy chén cùng tạ ơn trao cho các môn đệ mà nói: tất cả các con hãy nhận lấy mà uống, vì này là chén máu Thầy, máu giao ước mới và vĩnh cửu sẽ đổ ra cho các con và nhiều người được tha tội. Các con hãy làm việc này mà nhớ đến Thầy. Đây là mầu nhiệm đức tin, lạy Chúa chúng con loan truyền Chúa chịu chết và tuyên xưng Chúa sống lại cho tới khi Chúa đến. Vì vậy lạy Chúa, khi nhớ con Chúa chịu chết và sống lại, chúng con dâng lên Chúa bánh trường sinh và chân cứu độ để tạ ơn Chúa, vì Chúa đã thương cho chúng con được xứng đáng hầu cần chức tôn nhan và phụng sự Chúa. Chúng con tha thiết ngài xin Chúa cho chúng con khi thông phần mình và mau Đức Kitô được quy tụ nên một nhờ Chúa Thánh Thần. Lạy Chúa, xin nhớ đến hội thánh Chúa lan rộng khắp hoàn cầu để kiện toàn hội thánh trong đức mến, cùng với Đức Giáo Hoàng Francisco, Đức Giám mục Bernardo chúng con và toàn thể hàng giáo sĩ. Xin Chúa cũng nhớ đến anh chị em chúng con đang an nghỉ trong niềm hy vọng sống lại, và mọi người, đặc biệt các bậc tổ tiên, ông bà, cha mẹ và thân bằng quyến thuộc chúng con đã ly trần trong tình thương của Chúa. Xin cho Thầy được vào hương ánh sáng tôn nhan Chúa. Chúng con này xin Chúa thương xót tất cả chúng con, cho chúng con được đồng hương sự sống đời đời cùng với Đức Trinh Nữ Maria mẹ Thiên Chúa, Thánh Cả Giuse bàn trăm năm của Đức Trinh Nữ, các thánh tông đồ, các thánh từ đạo Việt Nam và toàn thể các thánh đã sống đẹp lòng Chúa qua mọi thời đại. Và cùng với các ngài, chúng con được ca ngợi và tôn vinh Chúa nhờ Đức Giêsu Kitô con Chúa. Chính nhờ người với người và trong người mà mọi danh dự và vinh quang đều quy về Chúa là Cha toàn năng, trong sự hợp nhất của Chúa Thánh Thần đến muôn đời. Amen. Vâng lệnh Chúa cứu thế và theo thể thức người dạy, chúng ta giam nguyện rằng: lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng, nước Cha trị đến, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cùng tha kẻ con nợ chúng con. Xin cho để chúng con xa trước cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Lạy Chúa, xin cứu chúng con khỏi mọi sự dữ, xin tha thứ cho những ngày chúng con đang sống được bình an. Nhờ Chúa rộng lòng thương cứu giúp chúng con sẽ luôn luôn thoát khỏi tội lỗi và được an toàn khỏi mọi biên loạn. Đang khi chúng con mong đợi niềm hy vọng hồng phúc và ngày trở lại của Chúa Giêsu Kitô đang cứu độ chúng con. Vì vương quyền, uy lực và vinh quang là của Chúa đến muôn đời. Lạy Chúa Giêsu Kitô, Chúa đã nói với các tông đồ rằng: Thầy để lại bình an cho các con. Thầy ban bình an của Thầy cho các con. Xin đừng trách tội chúng con, nhưng xin nhìn đến đức tin của hội thánh Chúa. Xin đại thơm ban cho hội thánh được bình an và hợp nhất theo thánh ý Chúa. Chúa hằng sống và hiền trị muôn đời. Amen. Bình an của Chúa hằng ở cùng anh chị em và ở cùng Cha. Lạy Thiên Thiên Chúa đang xóa tội trần gian, xin ban bình an cho chúng con. Đây Thiên Thiên Chúa đây đang xóa tội trần gian, phúc cho ai được mời đến dự tiệc Thiên Thiên Chúa.
Lạy Chúa, con chẳng đáng Chúa ngự vào nhà con, nhưng xin Chúa phán một lời thì linh hồn con sẽ lành mạnh. Chúa phán nếu ai muốn theo Thầy thì hãy từ bỏ mình đi, mà vác thập giá mình mà theo Thầy. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa, Chúa vừa cho chúng con tham dự bi tích thánh thể, xin cùng ban cho chúng con biết noi gương hai thánh Cornelio và Cipriano, mà nên mạnh mẽ nhờ sức mạnh của thần khí để làm chứng cho chân lý tin mừng. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng Cha. Xin Thiên Chúa toàn năng là Cha và Con và Thánh Thần ban phước lành cho anh chị em. Amen. Lễ xong chúc anh chị em đi bình an.